cáo thống kê của Bộ Y tế và Bộ Lao động Thương binh Xã hội, mỗi năm Việt Nam có khoảng hơn 2.000 trẻ tử vong do đuối nước. Trung bình mỗi ngày có khoảng 5 em tử vong do đuối nước. Con số này cao gấp 10 lần so với các nước phát triển. Mùa hè là thời điểm số vụ tai nạn đuối nước ở trẻ em gia tăng. Trong đó, nguyên nhân phổ biến dẫn tới những tai nạn đuối nước thương tâm là do thiếu sự quan sát của người lớn, chủ quan của bố mẹ. Trẻ vui chơi tại những khu vực nguy hiểm như sông, suối, ao, hồ. Vậy cách xử trí đúng khi gặp một người bị đuối nước là gì? Cùng Chìa khóa cuộc sống tìm hiểu nhé! Cách an toàn nhất để cứu một người bị đuối nước là khi bạn, người cứu, không phải xuống dưới nước. Nếu bạn có thể gây sự chú ý của nạn nhân bằng cách la to cho họ nghe để hướng dẫn cho họ cách xử lý. Ví dụ, nằm ngửa ra, đạp chân đi, nằm ngửa ra, đạp chân đi. Nếu nạn nhân nghe hướng dẫn trên và có thể làm theo, họ sẽ có thể duy trì việc thở và sẽ phần nào giúp nạn nhân bớt hoảng loạn. Trong trường hợp nạn nhân không làm được hoặc không còn đủ tỉnh táo để làm theo hướng dẫn, thì chúng ta sẽ phải chuyển sang cách khác, đó là dùng những cách gián tiếp để chạm tới nạn nhân. Bạn cần tìm một cây gậy dài, gậy cứu hộ, cây tre hay bất kỳ vật gì để bạn có thể với đến nạn nhân đang ở dưới nước. Nạn nhân sẽ chộp nắm giữ chặt gậy làm thứ trợ giúp. Khi đó nạn nhân sẽ bớt hoảng loạn hơn. Lúc đó chúng ta chỉ cần hướng dẫn nạn nhân giữ chặt gậy và ta chậm rãi kéo gậy cùng nạn nhân vào bờ. Việc cuối cùng mà ta có thể phải cố gắng đó là cách cứu hộ mà ta phải xuống nước. Đây là điều quan trọng nếu bạn quyết định xuống nước. Nếu có thể, bạn cần phải mang theo một vật nổi thì tốt hơn, vì nạn nhân có thể bám vào vật nổi đó thay vì bám ghì vào bạn. Nạn nhân giữ lấy một phần vật nổi, bạn giữ phần còn lại và bạn bơi đẩy cả hai trở về bờ an toàn. Bây giờ, nạn nhân đã được đưa lên bờ và đưa vào nơi an toàn. Nạn nhân đang ho được. Đây là một dấu hiệu bình thường và là điều rất tốt, vì thường khi bị đuối nước, một lượng nước nhỏ có thể rơi vào đường thở. Vì vậy có thể thấy khá nhiều nước trào ra từ miệng của nạn nhân, nhưng đó là nước trong dạ dày trào ra. Do đó, tốt nhất ta nên để nạn nhân nằm nghiêng một bên để nước trong bao tử trào ra. Và vì nạn nhân vẫn có thể ho được nên họ có thể khạc đẩy nước trong phổi ra. Đồng thời nạn nhân có thể nôn ói nước từ trong bao tử ra rất nhiều. Chúng ta phải để cho nạn nhân làm những việc này. Nhưng việc quan trọng là phải đẩy nước ra khỏi phổi. Lúc này, bé đang rất sợ hãi. Chúng ta cần giúp bé bình tĩnh trở lại và tiếp tục chăm sóc bé. Ho đi con sẽ ổn thôi. Như ta thấy, bé đã ho ít hơn, nghĩa là phần lớn nước trong phổi đã ra ngoài. Tuy nhiên có thể vẫn còn một lượng nước ở trong phổi nạn nhân, nên điều quan trọng tiếp theo là đưa bé tới bệnh viện. Nạn nhân cần được kiểm tra lượng nước trong phổi để chắc chắn rằng nước đã ra ngoài hết. Nếu nước trong phổi không ra hết, nó có thể gây ra nhiều vấn đề cho nạn nhân trong vòng 72 giờ tiếp theo. Trong trường hợp này, nạn nhân đuối nước khi vớt lên bờ không có dấu hiệu ho và đây là điều đáng lo ngại. Vì chúng ta cần làm ngay là kiểm tra xem nạn nhân có còn thở hay không. Trong trường hợp này, bé còn dấu hiệu thở, bụng còn chuyển động lên xuống. Ta cần cho bé nằm nghiêng một bên, vì nếu để nạn nhân bất tỉnh nằm ngửa, lưỡi của họ rũ mềm có thể chắn đường thở. Ngoài ra, một lượng lớn nước đang ở trong dạ dày của nạn nhân cần được đẩy ra ngoài. Nếu để nằm ngửa, lượng nước này có thể tràn vào đường thở, đi vào phổi sẽ gây thêm nhiều tổn thương cho nạn nhân. Vậy chỉ cần đặt nạn nhân nằm nghiêng một bên sẽ giúp nước trong bao tử chảy ra ngoài. Nếu may mắn, nạn nhân có thể sẽ bắt đầu ho và có thể thở tốt hơn. Rõ ràng đây là một trường hợp khẩn cấp. Tuy nạn nhân còn thở nhưng bất tỉnh và cần được đưa tới bệnh viện ngay.
Trong trường hợp này, nạn nhân bất tỉnh và không thở, chúng ta cần thực hiện ngay việc hồi sức tim phổi CPR, bao gồm 30 lần ép tim và 2 lần hạ hơi thổi ngạt. Việc này cần thực hiện liên tục không ngừng cho đến khi nạn nhân có thể bắt đầu thở hoặc ho được. Trong đuối nước, nếu vớt lên bờ kịp thời, nạn nhân thường ngưng thở do nắp đường thở đóng để không cho nước vào phổi, và có thể tim của nạn nhân chưa ngừng đập hoàn toàn. Chúng ta vẫn phải làm ép tim và thổi ngạt CPR. Vì bé còn nhỏ, ta không cần phải ép tim với lực quá mạnh, chỉ cần ép tim theo phương thẳng đứng đi xuống 1/3 chiều sâu lồng ngực. Với nạn nhân là trẻ nhỏ, tôi có thể chỉ dùng một tay để ép tim theo chu trình 30 lần ép tim, theo sau 2 hơi thổi ngạt, và cứ liên tục như vậy. Chúng ta làm ép tim, thổi ngạt không ngừng cho đến khi nạn nhân có thể thở được. Chúng ta dừng ép tim không quá 2 giây để thổi ngạt. Vậy là tôi có tối đa 2 giây để thổi 2 hơi oxy vào phổi nạn nhân. Nếu bạn thổi 2 hơi mà không thấy ngực nạn nhân dâng lên, nghĩa là oxy không vào được. Bạn không được tiếp tục thổi mà phải duy trì chu trình 30 lần ép tim, theo sau là 2 hơi thổi ngạt. Việc ép tim cần phải được duy trì liên tục để đảm bảo máu được bơm lên, giữ sự sống cho não và các tạng chính. Nạn nhân sẽ bắt đầu ho và thở bình thường trở lại. Và khi điều đó xảy ra, nước sẽ bắt đầu trào ra khỏi miệng nạn nhân. Lúc đó ta cần cho bé nằm nghiêng một bên. Một cách để cố gắng cứu người đuối nước bị sai cách gây hậu quả nghiêm trọng đó là việc ẵm bế nạn nhân xúc ngược họ để lên vai và nhảy vòng vòng, hoặc rung lắc nạn nhân để xúc nước ra ngoài. Nước trong phổi mới là thứ khiến nạn nhân tử vong, còn nước trong dạ dày không quan trọng, nên chúng ta không cần phải tìm cách tống nước trong dạ dày ra. Vì vậy, không vác nạn nhân chạy vòng quanh hay dốc ngược nạn nhân và rung lắc họ. Chúng ta cần đặt họ xuống mặt đất cứng và thực hiện hồi sức tim phổi CPR ngay lập tức nếu nạn nhân đuối nước bị bất tỉnh và không còn dấu hiệu thở. Hồi sinh tim phổi CPR là cách hữu hiệu nhất và được chứng minh tính hiệu quả cao để cứu nạn nhân đuối nước bất tỉnh, ngừng thở, và là phương pháp sơ cấp cứu hiệu quả tốt nhất hiện hành trên thế giới. Vì vậy, chúng ta cần sơ cấp cứu cho nạn nhân với những cách hiệu quả tốt nhất hiện hành. Những cách phòng tránh đuối nước. Đối với người lớn, không nên nhảy xuống vùng nước mà không biết nơi đó nông hay sâu, có lối thoát khi gặp nguy hiểm hay không. Khi đi bơi, nên đi chung với những người bơi giỏi và nên mang theo phao khi đi bơi và đi tàu thuyền. Không ăn no, không uống rượu trước khi xuống nước. Chỉ đi bơi ở các hồ bơi bảo đảm an toàn và có nhân viên cứu hộ giám sát. Đối với trẻ nhỏ, trẻ em khi bơi phải được người lớn giám sát thường xuyên. Ở nhà có trẻ nhỏ, tốt nhất không nên để những lu nước, thùng nước. Nếu có, phải nên đậy thật chặt để trẻ em không mở nắp được. Nhà có hồ bơi nên rào kín xung quanh và cửa có khóa để trẻ em không mở cửa được. Có hệ thống báo động khi trẻ em vào. Nên cho trẻ tập bơi sớm.